Trung Quốc có một hệ thống chấm điểm công dân mà nghe qua cứ ngỡ như bước ra từ một bộ phim khoa học viễn tưởng pha chút hài hước đen tối. Đúng như vậy, đó là hệ thống tín nhiệm xã hội được chính phủ nước này khởi động từ năm 2014 và chính thức triển khai toàn diện vào năm 2020. Đây không phải là chuyện đùa, mà là một kế hoạch thực sự nhằm đo lường độ đáng tin cậy của 1,4 tỷ dân chúng, chính xác là hơn 1,4 tỷ dân chúng, từ những hành vi nhỏ nhặt nhất trong cuộc sống hàng ngày. Một trong những lý do lớn nhất để Trung Quốc phát triển hệ thống này nằm ở vấn đề niềm tin của xã hội. Trong những thập kỷ cải cách kinh tế từ năm 1980, Trung Quốc đã chuyển mình từ nền kinh tế kế hoạch sang kinh tế thị trường, mang lại sự giàu có nhưng cũng kéo theo lắm hệ lụy. Tham nhũng thì tràn lan, lừa đảo thì xuất hiện khắp nơi và hàng giả thì đầy rẫy. Lúc bấy giờ thì hàng Trung Quốc lúc nào cũng bị gán những mác rất xấu. Và bạn có nhớ vụ bê bối sữa nhiễm melamine vào năm 2008 làm hàng ngàn trẻ em bị bệnh hay không? Hay là những cây cầu, những tòa nhà đã sụp đổ vì cắt xén nguyên vật liệu? Những sự kiện này đã làm xói mòn lòng tin giữa con người với con người và con người với chính quyền. Và thế là hệ thống chấm điểm công dân ra đời như một liều thuốc để khôi phục lại niềm tin. Chấm điểm để mà thưởng người tốt, để mà phạt kẻ xấu, tạo ra một xã hội mà ai cũng phải là những người sống tốt. Bây giờ, hãy tưởng tượng cuộc sống của bạn giống như một trò chơi điện tử, nơi mỗi hành động đều được chấm điểm. Giả sử bạn giúp một bà cụ qua đường cộng 5 điểm chẳng hạn, quên trả tiền điện thì trừ 10 điểm, hay thậm chí thả rông chú cún cưng của mình ngoài đường cũng khiến bạn bị trừ điểm và rớt hạng. Ở Trung Quốc, hệ thống này đã biến ý tưởng đó thành hiện thực. Mỗi công dân sẽ được gán một điểm tín nhiệm dựa trên những hành vi xã hội, tài chính và cả đạo đức. Từ việc đi mua sắm, đi lại, đóng thuế đến cách bạn tương tác trên mạng xã hội, tất cả đều sẽ được ghi lại và tính toán. Những công ty lớn như là Alibaba hay là Tencent thì có WeChat, Alibaba thì có CC Credit đã hợp tác với chính phủ để thu thập dữ liệu, tạo ra một bảng xếp hạng công dân khổng lồ tại Trung Quốc. So với một lớp học thì đây giống như cách mà cô giáo không chỉ chấm điểm bài kiểm tra mà còn để ý bạn nhặt rác ở trong sân trường hay không. Hiểu như thế cho dễ hình dung. Nếu bạn đạt được điểm cao, thường là khoảng từ 600 cho đến 950 tùy hệ thống, cuộc sống của bạn bỗng trở nên dễ dàng như nhân vật chính ở trong các bộ phim. Bạn sẽ được thuê xe không cần đặt cọc, mua vé máy bay giá rẻ hay thậm chí xin việc cũng thuận lợi hơn vì ai cũng muốn làm ăn với một công dân mẫu mực. Nhưng nếu điểm thấp thì xin lỗi, bạn sẽ rơi vào cảnh giống như nhân vật phụ ở trong phim kinh dị, bị cấm lên tàu cao tốc, không mua được nhà, thậm chí con cái còn khó vào trường tốt. Có người từng bị đưa vào danh sách đen chỉ vì chót quên trả nợ, và thế là cuộc sống đảo lộn như một trò chơi với rất nhiều những vận may, trừ khi bạn là người lúc nào cũng giữ điểm tốt được của mình. Và hệ thống chấm điểm này không phải là một siêu AI nào đó tự vận hành, mà nó là sản phẩm sự kết hợp giữa chính phủ Trung Quốc và các gã khổng lồ công nghệ tư nhân. Alibaba với Alipay và CC Credit hay là Tencent với WeChat đóng vai trò thu thập dữ liệu từ hàng trăm triệu người dùng, hàng tỷ người dùng. Chính phủ thì đưa ra các quy định, còn các công ty này thì dùng công nghệ tiên tiến để biến dữ liệu trở thành điểm số. Giả sử bây giờ ở Việt Nam mà có một cái công ty nào bắt tay với chính quyền để chấm điểm dựa trên số lần mà bạn làm gì đó thì bạn sẽ cảm thấy như thế nào? Nhưng với Trung Quốc đó là thực tế, tất cả đều sẽ được chấm điểm. Điều gì thì cũng có hai mặt của nó và có người ủng hộ cũng có những người không ủng hộ. Những người ủng hộ hệ thống này thì nói rằng nó giúp xã hội văn minh hơn. Quả đúng là như vậy, ở một đất nước từng đối mặt với lừa đảo, tham nhũng, hàng giả tràn lan, việc chấm điểm nghe có vẻ hợp lý. Số liệu cho thấy một số nơi như là Tế Nam chẳng hạn, vi phạm liên quan đến nuôi chó đã giảm đến 43% nhờ hệ thống chấm điểm. Nhưng đổi lại, quyền riêng tư gần như cũng biến mất. Mọi hành động của bạn, từ việc chơi game quá nhiều, đăng tin lá cải ở trên mạng hay thậm chí không chăm sóc cha mẹ đều có thể bị ghi lại và trừ điểm. So với việc bị mẹ mắng vì nghịch điện thoại, hệ thống này còn khắc nghiệt hơn, không chỉ mắng mà còn cấm cửa bạn khỏi nhiều dịch vụ xã hội. Nó giống như cách sống trong một ngôi nhà kính nơi mọi góc khuất đều bị phơi bày. Vậy đi vào sâu xa chi tiết thì hệ thống này vận hành như thế nào và liệu có ai hack được điểm hay không? Hệ thống tín nhiệm xã hội của Trung Quốc vận hành như một cỗ máy khổng lồ phức tạp. Đây không chỉ là chuyện chấm điểm đơn giản như trong những cuốn sổ điểm thời học sinh, mà là một mạng lưới giám sát và phân tích dữ liệu toàn diện, sử dụng công nghệ tối tân để theo dõi từng hành động nhỏ nhất của con người. Từ những camera giám sát đầy đường đến trí tuệ nhân tạo AI, phân tích hành vi, đến việc kết hợp dữ liệu từ các ứng dụng hàng ngày, tất cả tạo nên một hệ thống khổng lồ. Trái tim của hệ thống này chính là hệ thống camera giám sát trải rộng khắp đất nước Trung Quốc. Đây là một mạng lưới được mệnh danh là Skynet, dịch ra Hán Việt là Thiên Võng. Tính đến năm 2023, Trung Quốc đã có khoảng 626 triệu camera giám sát ở trên toàn quốc,
tương đương cứ 2 người có một camera soi vào. Con số này dự kiến sẽ còn tăng lên 1 tỷ vào cuối thập kỷ này. Những camera này không chỉ ghi hình mà còn tích hợp công nghệ nhận diện khuôn mặt siêu nhạy. Chúng có thể bắt được nếu bạn vượt đèn đỏ, vứt rác bừa bãi hay thậm chí là hút thuốc ở nơi cấm. Ví dụ ở bất kỳ một thành phố nào, camera có thể ghi lại hình ảnh của một người đi bộ sai luật và ngay lập tức hiển thị tên, ảnh và một phần số chứng minh thư của họ lên màn hình công cộng ngay ở đó. Dữ liệu từ camera được gửi về trung tâm xử lý, nơi AI phân tích và tự động trừ điểm tín nhiệm nếu bạn thực sự là đã mắc lỗi. Nhưng camera chỉ là phần nổi của tảng băng. Thứ thực sự làm nên sự ghê rợn của hệ thống này là cách nó kết hợp dữ liệu từ hàng trăm nguồn khác nhau như Big Data và trí tuệ nhân tạo. Mỗi lần bạn quẹt thẻ đi tàu, mua đồ trên Taobao, thanh toán qua WeChat hay đăng bài trên Weibo, tất cả đều được ghi lại. Các công ty sẽ hợp tác với chính phủ để thu thập dữ liệu từ hàng tỷ giao dịch mỗi ngày. AI sau đó sẽ phân tích từng chi tiết, bạn mua gì, mua bao nhiêu tiền, trả nợ đúng hạn hay không, thậm chí nội dung bạn chia sẻ lên mạng xã hội có tích cực hay không, có ảnh hưởng đến chính quyền hay không. Khi dữ liệu được thu thập và phân tích, hệ thống này không chỉ dừng ở việc chấm điểm mà còn đưa ra hậu quả thực tế, và đây là phần ghê rợn nhất. Nếu điểm tín nhiệm của bạn tụt xuống quá thấp, thường là dao động khoảng 350 cho đến 550 tùy khu vực, bạn có thể bị đưa vào danh sách đen. Năm 2019, một báo cáo cho thấy 23 triệu lượt người bị cấm mua vé máy bay và tàu cao tốc vì lý do này. Tên của bạn có thể bị công khai trên mạng hoặc bảng thông báo tại địa phương kèm theo lý do như là nợ tiền phạt hay là vi phạm đạo đức. Điều đáng sợ hơn là hệ thống này không có phiên tòa, mọi thứ đều tự động, không ai giải thích và bạn chỉ biết mình bị phạt khi đã quá muộn. Nó giống như một thẩm phán vô hình tuyên án mà bạn không được cãi. Hệ thống này còn ghê ở chỗ nó hoạt động theo thời gian thực. Camera và ứng dụng không chỉ ghi lại mà còn gửi dữ liệu ngay lập tức về trung tâm điều khiển. Một số thành phố như Hàng Châu đã thử nghiệm một thứ được gọi là bản đồ tín nhiệm, nơi cảnh sát sẽ sử dụng ứng dụng để quét khuôn mặt người đi đường và biết ngay điểm tín nhiệm của họ, xanh là tốt, đỏ là nguy hiểm. Dù ghê sợ là vậy, nhưng hệ thống này không phải là hoàn hảo, và đó là một khía cạnh đáng sợ khác, có lỗi hệ thống. Có người từng tố cáo bị trừ điểm oan vì trùng tên với kẻ vi phạm, hay camera nhận diện khuôn mặt đôi khi cũng nhầm, nhưng biết khiếu nại với ai bây giờ bởi vì hệ thống thì tự động. Hãy thử so sánh hệ thống này với những nơi khác thì sao? Nếu Trung Quốc có hệ thống chấm điểm công dân thì ở phương Tây hay thậm chí ở Việt Nam, bạn cũng không hẳn thoát hoàn toàn. Google cũng sẽ biết bạn đang tìm kiếm gì, Facebook biết bạn thích ai và ngân hàng thì nắm rõ lịch sử chi tiêu của bạn. Sự khác biệt nằm ở chỗ, phương Tây không gom tất cả thành một con số chính thức để xếp hạng bạn, trong khi Trung Quốc biến nó thành một trò chơi quốc gia. Thì ở Mỹ hay châu Âu, điểm số của bạn chỉ là thứ vô hình mà các công ty dùng để nhắn tin quảng cáo. Hãy tưởng tượng nếu Việt Nam cũng có hệ thống chấm điểm như thế này. Những ai điểm cao sẽ được sử dụng các phương tiện công cộng hoàn toàn dễ dàng và đôi khi là tiếp cận với vé máy bay một cách rất rẻ. Còn những ai điểm thấp bị cấm hát karaoke. Khi đó, mọi chuyện sẽ như thế nào? Rõ ràng, hệ thống chấm điểm công dân của Trung Quốc là một thí nghiệm xã hội độc nhất vô nhị, vừa đáng kinh ngạc, vừa gây tranh cãi. Nó có thể biến đất nước này thành một nơi kỷ luật hơn, nhưng cũng khiến nhiều người lo ngại về tự do cá nhân. Đến nay, nó vẫn đang được hoàn thiện, với từng địa phương áp dụng những cách chấm điểm khác nhau, từ công nghệ cao ở thành phố cho đến một phần ghi chép thủ công ở vùng nông thôn. Dù bạn thấy nó giống phim viễn tưởng hay một trò chơi hài hước, thì đây vẫn là một câu chuyện đáng để theo dõi. Giả sử ở Việt Nam cũng có hệ thống này, lần tới khi bạn làm bất kỳ một điều gì, dù tốt hay xấu, hãy thử tự chấm điểm cho mình xem thế nào. Biết đâu bạn cũng đang sống trong một hệ thống vô hình nào đó mà không biết, và khi đó không biết điểm số của bạn sẽ ra sao đi nữa.